xin cảm ơn phụ huynh của em bé đã cho em lên đây để góp cho tiết mục của Việt Linh trở nên hoàn hảo hơn. Và cảm ơn quý vị rất là nhiều, những thực sự rất là tuyệt vời. Xin được chia tay quý vị ở đây rồi ạ. Xin được kính chúc quý vị có một tối sinh nhật thật vui vẻ hạnh phúc, bên gia đình lên. Hẹn gặp lại quý vị.